Hello xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đấy. Như em biết là hôm qua chúng ta cũng đã có thêm một cái phần sự kiện mới, một cái phần sự kiện cực kỳ lớn của FC Mobile có tên là sự kiện Team of the Year, đội hình xuất sắc nhất năm. Thì về cơ bản liên quan đến cách chơi của cái phần sự kiện này thì hôm qua mình cũng đã có một video hướng dẫn trên cách chơi. Tuy nhiên thì liên quan đến cái phần là full tính toán là liệu cái phần sự kiện này chúng ta có thể nhận được miễn phí khoảng bao nhiêu điểm bánh ghép, cũng như là có thể nhận được con hàng nào trong cái phần sự kiện này, thì mình sẽ có một cái video sau để có thể là cung cấp được cho anh em. Tuy nhiên thì có một phần mà anh em nên để ý, đó chính là trong cái chat chính này chúng ta có cái phần nhiệm vụ, đó chính là buổi giới thiệu đề cử TOTI. Thì về cơ bản thì chúng ta cũng sẽ không nhận được các thẻ cầu thủ trong cái phần là giới thiệu này. Tuy nhiên thì có một điểm đó chính là khi mà mỗi ngày anh em cày cuốc tầm khoảng 4 trận thì em sẽ nhận được thêm con hàng là Marcelo, một con hàng có thể mang về làm phôi. Do đó thì trong xuyên suốt cái phần sự kiện này là 44 ngày thì anh em cố gắng cày cuốc để có nhận được tối đa các phần thưởng, tối đa phôi trong cái phần sự kiện này anh em nhé. Và vì là cái phần sự kiện này còn kéo dài tận 44 ngày, do đó thì chúng ta sẽ cùng điểm qua hai cái phần sự kiện mà sẽ kết thúc vào ngày hôm nay, tức là vào 8 giờ sáng ngày mai sẽ kết thúc hai cái phần sự kiện này. Do đó thì anh em cần để ý để có thể là tránh mất những cái điểm trong hai cái phần sự kiện này. Đầu tiên thì liên quan đến cái phần sự kiện là Thundershock. Cái phần sự kiện này thì mặc dù nó sẽ kéo dài đến tận là ngày 16 tháng 2, tuy nhiên thì liên quan đến những cái phần nhiệm vụ trong cái chat chính này, cũng như là những cái phần Star Pass, cũng như là những cái phần mà trong cái phần cột mốc này thì sẽ kết thúc vào 8 giờ sáng ngày mai. Do đó thì anh em cố gắng cày cuốc sớm để có thể nhận được các phần thưởng trong cái phần cột mốc này. Và ngoài ra thì liên quan đến cái phần là sấm sét đụng độ trực tiếp nữa, cái phần này thì chúng ta cũng có thể đổi được các thẻ cầu thủ như là con hàng Lampard, con hàng Van Persie hoặc là những thẻ cầu thủ khác ở trong cái phần OVR 104. Và trong cái chat 104 này chúng ta cũng đã có một con hàng mà cũng đã được cộng full OVR trong cái phần sự kiện này, chính là con hàng Oliso, khi mà cũng đã được cộng thêm 2 OVR từ 104 đến 106. Và ngoài ra thì cũng đã được nâng cấp thêm những cái phần skill move cũng như là cái phần chân 5 năm. Do đó thì anh em nào thực sự mà muốn một con hàng mà ở vị trí rơi vết kép thì có thể tham khảo con hàng này. Còn mình thì mình cũng đã cày đủ là 455 cái điểm mảnh ghép để có thể đổi được con hàng Van Persie trong cái phần sự kiện này. Và ngoài ra thì anh em nào có nhiều điểm tầm khoảng là 530 điểm thì anh em cũng cố gắng nhận sớm để có thể nhận được con Lampard. Ok, và anh em sẽ cùng mình nhận con hàng Van Persie, và mình hy vọng rằng trong các trận tiếp theo MU sẽ thắng tầm khoảng 2 trận nữa và ghi thêm tầm khoảng là 4 bàn nữa là có thể là nâng được 2 BR cho con hàng Van Persie này, và anh em sẽ cùng mình đi nhận cầu thủ này anh em nhé. Ok, và con hàng này cũng là một con hàng khá là chất lượng khi mà có kháng dứt điểm, dây dắt khá là tốt. Và trong cái phần là Thundershock này anh em đã đổi cầu thủ nào hay chưa? Thì em chia sẻ dưới phần comment nhé. Và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình điểm qua những cái thông tin liên quan đến cái phần sự kiện là kỳ quan mùa đông, một cái phần sự kiện mà cũng sẽ kết thúc sau ngày hôm nay và tầm 8 giờ sáng ngày mai sẽ reset. Đầu tiên thì trong cái phần sự kiện này thì anh em cố gắng dùng những cái điểm mảnh ghép trong cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông để có thể đổi được tất cả các cầu thủ trong cái phần này, tại vì là những cái điểm mảnh ghép này chúng ta cũng sẽ mất đi khi mà cái phần sự kiện này kết thúc. Và mình thì hiện nay cũng đang có tầm khoảng là 750 điểm và mình sẽ đi đổi con hàng Van der Sar trong cái phần sự kiện này. Con hàng Van der Sar vừa đủ 750 luôn. Còn anh em nào mà có ít điểm hơn một chút thì em cũng có thể tham khảo cái video trước đây của mình, khi mà với số điểm anh em đang có, anh em có thể đổi những thẻ cầu thủ khác như là con hàng Cantona, hoặc là nếu như 200 điểm thì có thể đổi được con hàng Del Piero, cũng là một con hàng khá là ngon. Ok, và anh em sẽ tiếp tục cùng mình đi nhận một cầu thủ free trong cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông này, và con hàng Van der Sar cũng là một con hàng mà mình đánh giá là cũng khá là ngon ở vị trí GK. Đặc biệt là con hàng này thì vẫn được biết đến với biệt danh là bố của game ở vị trí thủ môn anh em ạ. Ok, tiếp tục là một cầu thủ nữa, và mình thì cũng đã nhận được hai cầu thủ, hai cựu cầu thủ MU là con hàng Van Persie và con hàng Van der Sar, và có một điểm chung nữa, đây chính là hai thẻ cầu thủ này đều là người Hà Lan. Và ngoài ra thì có thêm cái chat phần thưởng này thì anh em cũng cố gắng đổi thưởng sớm để có thể nhận được full cái cột mốc trong cái phần thưởng này là các cầu thủ từ 102 đến 105 trong cái phần sự kiện này. Và có một điểm đáng lưu ý, đây chính là những cái điểm này hiện nay chúng ta đang còn thừa rất nhiều những cái điểm kỳ quan mùa đông. Cái điểm này thì anh em nếu như mà anh em
không biết làm gì thì anh em cũng có thể đổi trong cái phần này. Anh em sẽ dùng những cái điểm kỳ con mùa đông này để mở các ô trong cái phần quà này để nhận được thêm những cái điểm gem, những cái gói cầu thủ hoặc là những cái điểm chuyển nhượng. Tuy nhiên thì nếu như mà anh em muốn đầu tư sang cái phần sự kiện Team of the Year thì anh em cũng có thể dùng những cái điểm kỳ con mùa đông này sang cái phần gọi là trong cái phần cửa hàng này. Chúng ta sẽ có thêm một cái phần là trao đổi, và tại phần này thì anh em sẽ sang cái phần là đội hình xuất sắc nhất năm. Tại đây thì anh em sẽ có thể đổi được cái điểm từ cái điểm là kỳ quan mùa đông sang cái token biểu tượng Team of the Year để có thể nhận được các cầu thủ 104 trong cái phần sự kiện là TOTI. Tuy nhiên thì mình thấy là chúng ta phải dùng là 15 cái điểm kỳ quan mùa đông mới đổi ra được một cái điểm của cái phần sự kiện là token của TOTI. Do đó thì mình thấy là tính kinh tế của nó cũng hơi ít, do đó thì anh em có thể để ý. Nếu như mà anh em nào mà muốn tập trung cho cái phần sự kiện tiếp theo là sự kiện TOTI thì cũng có thể đổi, còn nếu không thì em có thể dùng những cái điểm này để đổi trong cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông trong cái chat là phần thưởng như mình đã chia sẻ anh em nhé. Và ngoài ra nữa thì cũng có một cái phần mà sẽ kết thúc vào hôm nay để đổi sang danh sách các cầu thủ mới vào ngày mai, chính là trong cái phần là trung tâm bóng đá. Tại cái phần này chúng ta đang có các cầu thủ là cầu thủ POTM, chúng ta sẽ có những thẻ cầu thủ như là con hàng Salah, con hàng Vinicius, con hàng Maximal hoặc là những thẻ cầu thủ khác. Tuy nhiên thì ngày mai chúng ta cũng sẽ đổi sang những thẻ cầu thủ mới của cái phần sự kiện POTM như là con hàng Bellingham này. Chúng ta có Isaac, có thêm cầu thủ Dybala và một vài thẻ cầu thủ khác. Do đó thì nếu như mà anh em nào thích những thẻ cầu thủ như là con hàng Salah, Vinicius hoặc là Maximal thì anh em nên đổi sớm, tại vì là mình thấy là những thẻ cầu thủ ngày mai thì cũng thực sự thì cũng ngon, nhưng mà không ngon với những thẻ cầu thủ này đâu anh em ạ. Ok, và ngoài ra thì hôm qua chúng ta cũng đã có thêm một cái phần mới trong cái phần hiệp phụ này. Cái phần hiệp phụ này thì hôm qua nhiều anh em cũng chia sẻ là những cái điểm token anh em tích trữ từ trước đến giờ, tuy nhiên là tự nhiên mất đi. Tuy nhiên thì cái thông báo của ấy cũng đã nói rõ rồi là vào ngày 21 tháng 1 là cái phần đấy sẽ đổi sang cái token mới. Do đó thì thôi dù sao thì mất thì cũng đã mất rồi. Tuy nhiên là trong cái phần hiệp phụ này chúng ta hôm qua cũng đã có thêm cái phần chính là cái phần chọn bao hồng. Tại cái phần này thì anh em có thể nhận được một trong các phần thưởng như là 2.000 điểm gem, nhận được con hàng Marciano, cầu thủ từ 98 đến 107, hoặc là nhận được thêm là 4.000 cái điểm token. Tuy nhiên thì để có thể mở được cái gói này thì anh em sẽ phải đi kiếm những cái bao hồng, những cái lì xì này trong những cái phần như là lựa chọn miễn phí. Chúng ta có cái phần lựa chọn hàng ngày hoặc là trong những cái phần lựa chọn khác. Tuy nhiên thì hôm qua mình mở rất là nhiều điểm gem rồi, mất tầm khoảng 2.000 điểm gem cũng như mất tầm khoảng 24.000 điểm token rồi, nhưng mà vẫn chưa nhận được cái lì xì nào cả. Do đó thì anh em nào đã mở được cái lì xì rồi, anh em có mở được phần quà nào ngon trong cái phần chọn bao hồng này không thì em chia sẻ tới phần comment nhé. Còn nếu như mà anh em nào chưa biết thì anh em cũng có thể thử may mắn bằng việc là mở những cái gói như là 4.000 cái điểm token hoặc là 200 cái điểm gem, xem là liệu có nhận được cái lì xì nào không và có nhận được con hàng nào ngon hay không. Và nhân tiện thì đang nhắc đến những cái lì xì thì hôm qua trên trang chủ của EA Sports FC cũng đã thông báo về việc là ngày mai chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là sự kiện Lunar New Year, hay là cái phần sự kiện là Tết âm lịch. Và tại cái phần sự kiện này thì đa số sẽ là những cái gói trong cái phần cửa hàng để em có thể mở pack, cũng như là những cái phần challenge mode, cái phần là chế độ thử thách. Thì trong cái phần này thì hiện nay chúng ta đang có cái phần là Bellingham, ngày mai có thể ngày mai hoặc là cuối tuần sẽ là con hàng Son Heung-min, một cầu thủ 99. Và ngoài ra thì có thêm những thẻ cầu thủ khác như là con hàng là Caicedo này, chúng ta có Van der Ven, có Kubo, có Gordon, hoặc là anh em nào fan của MU sẽ có thêm con hàng là Ugarte. Tương tự thì sẽ có thêm con hàng Coutinho của Liverpool. Do đó thì ok, ngày mai chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem là những cầu thủ nào sẽ xuất hiện và liệu chúng ta có nhận được những con hàng này một cách miễn phí và đơn giản hay không anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với một vài phút quảng cáo cũng như là một vài pack nhân phẩm trong cái phần cửa hàng, xem là liệu hôm nay nhân phẩm của gà có ok không. Đầu tiên thì hôm qua chúng ta cũng đã có thêm cái gói mới trong cái phần nổi bật, chính là cái phần nạp phá lưới này. Cái phần này thì hôm qua có rất nhiều anh em nạp FC Point bên mình và mở được rất nhiều cầu thủ ngon. Tuy nhiên thì hiện nay các gói bên mình nó cũng hơi hạn chế, do đó thì anh em nào nạp thì anh em cố gắng chờ đợi hơi lâu một chút anh em nhé. Và trong cái phần này thì anh em chỉ cần nạp đủ là 5.000 cái điểm FC Point thôi là anh em sẽ nhận được tất cả các phần thưởng trong cái phần là nạp phá lưới này. Và có một điểm đáng lưu ý đó chính là cái phần này chúng ta chỉ là cái mốc nạp, tức là cái cột mốc khi mà anh em nạp thôi. Còn những cái điểm FC Point anh em vẫn hoàn toàn có thể đi mở ở những cái phần khác và nhận được những gói cầu thủ khác. Và ngoài ra thì có thêm cái phần là vé sao mới, tức là cái phần Star Pass. Tại đây thì anh em có thể nhận được những thẻ cầu thủ như con hàng Vieira, chúng ta có thể nhận được những cái điểm FC Point hoặc là những cái điểm mảnh ghép trong cái phần sự kiện TOTI. Do đó thì anh em nào có nhu cầu nạp thì có thể inbox gà để được hỗ trợ đâu nhé. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài gói trong cái phần cửa hàng, xem là liệu nhân phẩm của gà trong cái phần sự kiện là Team of the Year này có ngon hay không.
Ở đầu tiên thì mình xem qua thì các gói trong cái phần này hiện nay cũng chưa có gói nào gọi là quá xuất sắc, khi mà gói đầu tiên thì anh em sẽ dùng là 1.000 cái điểm SC Point để mở và nhận được gói cầu thủ miễn phí từ 103 đến 107. Và ngoài ra thì anh em cũng có thể tham khảo cái gói này, chính là anh em dùng 500 điểm SC Point để mở và nhận được gói cầu thủ từ 102 đến 107. Còn ngoài ra thì mình nghĩ là ngày mai thứ năm sẽ có thêm một cái gói là gói hộp A chẳng hạn, thì có thể sẽ ngon hơn. Tuy nhiên thì nếu như anh em đang có cái điểm FC Point thì em cũng có thể tham khảo cái gói này, chính là cái gói liên quan đến cái ưu đãi đặc biệt E, khi mà anh em sẽ dùng là 5.000 điểm FC Point để mở và anh em sẽ nhận được miễn phí một gói cầu thủ từ 103 đến 105. Do đó thì anh em nào có nhu cầu nạp FC Point để mở tất cả các pack này thì có thể inbox gà nhé. Ok, và tiếp theo thì mình sẽ quay trở lại nhân phẩm của cái phần sự kiện là Team of the Year. Tại vì là trong cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông thì mình cũng đã nhận được con hàng Van der Sar là mốc cao nhất rồi. Tương tự trong cái phần sự kiện Thunder thì mình cũng đã nhận được là con hàng Van Persie cũng như là những con hàng khác rồi. Do đó thì mình sẽ tập trung vào cái phần sự kiện là Team of the Year để có thể nhận được những thẻ cầu thủ ngon hơn. Và ngày mai thì mình sẽ có một cái video về giới thiệu những thẻ cầu thủ sắp tới trong cái phần sự kiện Team of the Year để em có thể chờ đợi. Ok, và mình sẽ dùng gói là 3.000 cái điểm là gem trước xem là nhân phẩm sẽ như thế nào. Hôm nay có một em nạp export bên mình mở được con hàng Roval 107 cộng thêm con hàng Rivaldo. Nói chung là mở 2 pack mà nhận được 2 con hàng phải nói là tuyệt vời nhất của cái phần là tuần A luôn anh em ạ. Ok, chúng ta sẽ cùng đến với gói không ra gì được của cái phần là 3.000 điểm gem. Wow, workout này nhìn cũng ấn tượng nhưng mà mình vẫn thích cái của mùa trước anh em ạ. Ui, 102 Kimmich ạ. Kimmich cũng gọi là tạm ổn nhưng mà chưa quá ngon. Tiếp theo thì mình sẽ dùng là 2.500 để mở nốt. Tại vì là theo mình tính toán sơ qua ấy, thì chúng ta sẽ phải mở rất nhiều cái gói 2.500 cũng như là gói 3.000 mới có thể được các cầu thủ ít nhất là 107 trong cái phần sự kiện Team of the Year anh em ạ. Ok, chúng ta sẽ cùng đến với gói thứ hai. Cờ Tây Ban Nha CDM. Ui, con hàng này thôi. Tưởng Rodri thì cũng được nhưng mà thôi. Con hàng Zubi Mendy, con hàng 100. Những cầu thủ này thì chắc sẽ dùng để rồi mình ghép thôi. Ok, và trên đây cũng là một vài thông tin về FCY ngày hôm nay. Cụ thể thì ngày hôm nay thì các phần sự kiện nó vẫn giữ nguyên thôi. Tuy nhiên thì ngày mai chúng ta cũng sẽ kết thúc những cái phần sự kiện liên quan đến Thunder Shark, liên quan đến cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông cũng như là các thẻ cầu thủ trong cái phần là trung tâm bóng đá. Do đó thì anh em cố gắng đổi thưởng sớm để có thể nhận được các phần quà anh em nhé. Ok, và tất nhiên là sau video này thì mình sẽ ra thêm các video khác về FC Mobile. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.